ra bao điều thật lạ. Câu chuyện nhỏ xinh hôm qua giờ hóa giấc mơ bay xa, cùng nhau vẽ nên giấc mơ trong tim ta luôn nhiệm màu. Dẫu cho đường xa vẫn bước mang theo niềm tin phía sau. Cười lên nhé bạn ơi, mỗi ngày ta sống là vui. Hành trình này thật tuyệt vời, cùng sẽ chia bao nụ cười. Gieo hạt mầm yêu thương trong những câu chuyện đời thường, đến một chặng đường thêm ý chí, cùng nhau đi trên hành trình dự kỳ. Sự tích con rồng cháu tiên. Giữa non xanh nước biếc, trong sương sớm mơ màng, một huyền thoại đã bắt đầu gieo mầm cho giống nòi Lạc Việt. Từ nơi biển cả xa xôi, rồng thiêng hiện thân giữa trời nước bao la. Lạc Long Quân, rồng vàng oai hùng, lướt mình giữa sóng bạc mênh mông. Ánh sáng bừng lên, rồng hóa thành người, dáng uy nghiêm giữa trời mây. Lạc Long Quân chậm rãi bước vào bờ, mang theo khí chất thiêng liêng từ biển cả. Nơi người đặt chân đến là vùng đất Lạc Việt cổ, rừng xanh núi thẳm, tràn đầy linh khí ngàn đời. Cũng lúc ấy, giữa non cao rừng thẳm xuất hiện một tiên nữ dáng trần, đó là Âu Cơ. Nàng đem lòng say mê vùng đất Lạc Việt nhiệm màu, bèn vượt núi băng rừng đi tìm miền đất thiêng trong mộng. Trên đường, dẫu muôn vàn trắc trở, nàng vẫn một lòng bước tiếp. Rồi một ngày, bên dòng suối mát, Âu Cơ gặp Lạc Long Quân. Ánh nhìn giao hòa như định mệnh. Đêm buông nhẹ giữa đại ngàn, bên ánh lửa bập bùng, họ chuyện trò, ánh mắt dần trở nên trìu mến. Ít lâu sau, tình yêu đơm hoa, họ lặng lẽ kết duyên giữa rừng thiêng huyền ảo. Từ đó, giữa rừng xanh, hai người trẻ củi, hái lá, sống chan hòa cùng thiên nhiên. Rồi một ngày, Âu Cơ mang thai, nàng cảm nhận mầm sống diệu kỳ đang lớn dần trong cơ thể. Cho đến một sớm tinh mơ, nàng sinh ra một bọc trăm trứng, lạ lùng mà huyền diệu. Đêm tĩnh lặng, bên ánh lửa bập bùng, từ bọc lớn nở ra trăm trứng, ánh sáng lan tỏa như phép màu giữa rừng thiêng. Và rồi, từ từng quả trứng ấy, trăm người con lần lượt chào đời. Mỗi đứa trẻ là một tia sáng, mang linh khí đất trời. Chúng lớn nhanh như thổi, đàn con vui đùa giữa rừng xanh bát ngát. Tiếng cười vang vọng giữa đất trời, hồn nhiên mà rực rỡ. Thời gian trôi qua, trăm người con giờ đã khôn lớn, cùng nhau luyện võ, dựng nhà, sống chan hòa giữa núi rừng bạt ngàn. Bỗng trời chuyển âm u, mây đen vần vũ trên đỉnh núi. Dưới đồng bằng, gió nổi lên từng đợt, sấm vang từ xa, mặt đất rung nhẹ, như báo hiệu cơn sóng gió định mệnh đang kéo đến. Từ trong rừng sâu, Lạc Long Quân hẹn gặp Âu Cơ, lặng lẽ nói lời chia tay. Ta là giống rồng, phải về biển cả. Nàng hãy ở lại cùng các con nơi núi cao. Âu Cơ nghẹn ngào, ánh mắt rưng buồn, dẫu xót xa nhưng vẫn dịu dàng chấp nhận. Sáng sớm hôm sau, nơi ranh giới giữa núi rừng và biển cả, Lạc Long Quân và Âu Cơ chia đàn con, 50 theo cha xuống biển, 50 theo mẹ lên non. Trước lúc chia xa, Lạc Long Quân dặn dò: ta là loài rồng, nàng là giống tiên, khó ở cùng nhau lâu dài. Nay chia nhau trị vì các nơi, kẻ lên núi, người xuống biển. Nếu gặp nạn, hãy báo cho nhau, cùng cứu giúp, chớ lãng quên. Kể từ ngày đó, những người con của rồng tiên từ núi cao và biển rộng dạo bước mở lối,
khởi đầu hành trình dựng nước thiêng liêng. Người con trưởng theo mẹ, được nhân dân tôn làm vua, mở đầu thời đại các vua hùng. Giữa rừng thiêng hùng vĩ, lễ đăng quang diễn ra trong không khí trang nghiêm, mộc mạc. Thần dân cúi đầu kính cẩn, tôn vinh người con trưởng, vị vua hùng đầu tiên của đất nước. Từ đó, kinh đô Phong Châu được dựng nên. Người người tụ hội về đây, góp công gây dựng Giang Sơn vững bền. Dân chúng an cư, ngày ngày cấy lúa, giã gạo giữa ruộng đồng no ấm. Trẻ thơ nô đùa, tiếng cười vang vọng khắp chốn thanh bình. Tất cả toát lên vẻ đẹp yên bình của buổi đầu dựng nước. Về sau, khi tuổi đã cao, vua hùng truyền lại ngai vàng cho con cháu, mở đầu quốc thống vững bền qua bao thế hệ. Cho đến hôm nay, vào mùng 10 tháng 3 âm lịch mỗi năm, con cháu Rồng Tiên lại nô nức về đền Hùng, dâng hương tưởng nhớ tổ tiên. Từ đó về sau, truyền thuyết con rồng cháu tiên được kể lại cho cháu con đời đời, để gợi nhắc về cội nguồn dân tộc. Từ một bọc trăm trứng, con cháu Rồng Tiên mãi gắn bó keo sơn, cùng một dòng máu, cùng một cội nguồn. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe và cùng chúng mình trở về nguồn cội Rồng Tiên. Tổng kết hành trình diệu kỳ, sự tích con rồng cháu tiên. Cảm ơn bạn đã cùng mình đồng hành trong chặng đầu tiên của hành trình diệu kỳ. Khép lại câu chuyện sự tích con rồng cháu tiên, chúng ta cùng nhìn lại những bài học sâu sắc mà ông cha ta đã gửi gắm qua truyền thuyết thiêng liêng này. 1. Bài học về niềm tự hào dân tộc. Truyền thuyết rồng tiên là biểu tượng cao đẹp, thể hiện niềm tự hào về cội nguồn, văn hóa và truyền thống lâu đời của dân tộc Việt Nam. Thông điệp: người Việt mang trong mình một nguồn gốc thiêng liêng, cao quý và đáng tự hào. 2. Bài học về cội nguồn dân tộc. Người Việt có chung một dòng máu, là con cháu của Lạc Long Quân, dòng rồng, và Âu Cơ, dòng tiên. Dù chia xa, nửa lên núi, nửa xuống biển, nhưng vẫn là anh em một nhà, thể hiện tinh thần đoàn kết, không phân biệt vùng miền. Thông điệp: người Việt dù ở đâu cũng là anh em một nhà, phải thương yêu, đoàn kết và đùm bọc lẫn nhau. 3. Bài học về tình yêu và sự thấu hiểu. Lạc Long Quân và Âu Cơ đến với nhau bằng tình yêu trong sáng, gắn bó giữa người và tiên, vượt mọi khác biệt. Khi không thể sống chung, họ vẫn giữ sự thấu hiểu và vì nhau, mỗi người chăm lo cho 50 người con. Thông điệp: yêu thương là biết thấu hiểu và vì nhau, dù khác biệt, vẫn cùng hướng đến điều tốt đẹp. 4. Bài học về chấp nhận khác biệt. Dù khác loài, Lạc Long Quân và Âu Cơ vẫn sống chan hòa, sinh con, và khi chia tay vẫn giữ trọn bổn phận, không tranh giành, không hận thù. Thông điệp: biết chấp nhận sự khác biệt để gìn giữ hòa khí và hướng đến điều tốt đẹp hơn. Và hạnh phúc thật sự là khi mình được sống đúng với nơi mình thuộc về. 5. Bài học về đoàn kết và dựng nước. 100 người con trưởng thành, được chia đi khắp nơi để dựng làng, lập nước. Người con trưởng theo mẹ được tôn lên làm vua, mở ra thời đại hùng vương. Thông điệp: từ thuở ban đầu, người Việt đã biết đoàn kết để khai mở và xây dựng đất nước. 6. Bài học về đạo lý tổ tiên. Người Việt luôn nhớ ơn tổ tiên, thể hiện qua ngày giỗ tổ hùng vương vào ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch, phong tục thờ cúng tổ tiên và lời dạy uống nước nhớ nguồn trong mỗi gia đình. Thông điệp: sống biết ơn và hiếu nghĩa, đó là gốc rễ đạo làm người. Câu hỏi dành cho bạn: trong 6 bài học trên, điều gì là quan trọng nhất với bạn? Và còn bài học sâu sắc nào khác bạn rút ra được từ câu chuyện này? Hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn ở phần bình luận nhé! Và cuối cùng, nếu bạn thấy video này hay và ý nghĩa, đừng quên like, share và đăng ký kênh, nhấn chuông thông báo để tiếp tục đồng hành cùng mình trong những chặng tiếp theo của hành trình diệu kỳ. Thân ái và tạm biệt!